200A của hãng Dreeland. Model của máy là ARC200T các bạn nhé. Nhìn hình thức bề ngoài của máy này thì nó được thiết kế rất là gọn gàng và chắc chắn. Máy có trọng lượng là 8 kg. Kích thước của máy lần lượt đo theo chiều dài, chiều rộng và chiều cao là 375 x 155 x 232 mm các bạn nhé. Về thiết kế hoạt động của máy thì khá là đơn giản. Máy bao gồm công tắc tắt mở nguồn và một nút chỉnh cường độ dòng từ 30 tới 200A các bạn nhé. Máy này hoạt động liên tục, đạt được hiệu suất là 60%. Máy sử dụng loại que hàn là từ 2.5 ly tới 3 ly 2 các bạn nhé. Rồi máy này thì về cái cọc để gắn kẹp hàng và kẹp mát là nó sử dụng cọc lớn các bạn nhé. Cọc lớn thì nó tăng cái diện tích tiếp xúc điện tốt hơn. Khi mình sử dụng lâu dài thì cái cọc này nó sẽ khó hỏng hơn cái loại cọc nhỏ. Rồi, xin cảm ơn các bạn rất nhiều. Nếu các bạn yêu thích kênh của chúng tôi, xin các bạn hãy nhấn subscribe bên dưới để ủng hộ các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.